Mimi Handmade xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc nón. Với cái mẫu nón này thì chúng ta có thể là phối bất kỳ những cái họa tiết nào mà các bạn yêu thích ha. Ví dụ như ở đây mình phối hoa sen, lá sen và nụ sen nè các bạn, làm một cái chiếc nón hoa sen rất là dễ thương. Còn bên đây mình phối bằng cái phone nè, và mình thắt nơ thôi, nó cũng rất là dễ thương luôn nữa. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc nha. Với cái mẫu móc này thì các bạn sử dụng len cũng được mà sợi cũng được ha. Cỡ sợi là khoảng 2mm là được. Ở đây mình sử dụng sợi dệt nhà Ratchan ha. Bản màu sợi dệt này rất là đa dạng luôn. Các bạn thích màu nào thì chúng ta sẽ móc màu đó ha. Add cái số Zalo mình sẽ gửi cái bản màu qua cho các bạn lựa chọn nha. Cái nón đầu tiên là mình đã phối cái màu nâu sữa, hoa sen màu hồng, lá màu xanh với một ít màu vàng này nè. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình nếu mà bạn nào đang móc cái combo nón và túi hoa sen nha. Còn cái mình quay cho các bạn là mình sẽ làm cái nón màu trắng, là mình sẽ phối cái phần von này với lại một ít màu xanh này nè các bạn, tại vì mình làm cho cái bộ đôi nón túi lưới đi biển á. Cái túi lưới mình móc là màu trắng với màu xanh, cho nên là mình sẽ quay cho các bạn màu trắng màu xanh này luôn ha. Tuy nhiên là mình sẽ hướng dẫn cho các bạn chi tiết cái phần hoa sen đính lên trên đây ha. Tại vì cái phơm nón này là cái phơm mà chúng ta sẽ sử dụng được rất là nhiều cái mẫu phối khác nhau. Ví dụ như ở đây là các bạn có thể là phối hoa nè, phối sinh vật biển cũng được, hoặc là phối ngôi sao, hoặc là cái gì đó tùy thích nha. Cái mẫu này sẽ là cái phơm chính của cái phần nón. Rồi các bạn cứ việc là sau này là có những cái túi nào đó thì chúng ta cứ lấy cái phơm nón này để mà chúng ta sẽ trang trí theo cái túi đó thôi cho nó dễ ha. Kim móc mình sẽ sử dụng là kim 3mm cho cái phần nón nha, còn 2mm nè cho cái phần hoa sen ha. Chuẩn bị cho mình thêm cái ghim đánh dấu nè, cái cắt len, kim khâu len với lại keo nến. Toàn bộ những cái nguyên liệu này thì mình có cung cấp đầy đủ hết luôn á. Bạn nào có nhu cầu móc cái mẫu này cũng như là muốn ủng hộ Mimi thì các bạn sẽ add cái số Zalo ở phía trên màn hình nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn thời gian qua các bạn đã ủng hộ nguyên liệu đang móc của mình để mình có thêm thu nhập và duy trì kênh móc len này nha. Mình để cái nền màu nâu đi các bạn, để cho cái phần màu trắng này nó đừng có bị chói quá ha. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn, đưa kim móc vào, kéo phần sợi qua, móc lên một mũi móc xích ha. Chúng ta sẽ móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn, 2 3 4 5 6, và chúng ta sẽ kéo cho nó khít lại. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè, móc cho mình 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chúng ta sẽ móc xoắn ốc ha. Bây giờ chúng ta đang móc hàng móc thứ hai. Mũi móc đơn đầu tiên các bạn sẽ đánh dấu lại cái chân móc đầu tiên này, các bạn móc thêm một mũi móc đơn nữa vào đây. Rồi các bạn sẽ kéo cho cái này nè cho nó khít lại ha. Chúng ta cũng sẽ nẹp cái phần sợi này nè vô đây luôn. Chúng ta có 6 chân móc, các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Đây là chân móc thứ hai này nè. Giờ chúng ta sẽ móc chân móc thứ ba cũng là 2 mũi móc đơn, chân thứ tư 2 mũi móc đơn, chân thứ năm 2 mũi móc đơn, chân thứ sáu cũng là 2 mũi móc đơn. Hoàn thành hàng móc thứ hai rồi. Bây giờ chúng ta sẽ gỡ cái ghim đánh dấu này ra và móc hàng móc thứ ba nha. Rồi đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc đơn. Bây giờ mình sẽ quy ước luôn ha. Mũi móc đơn mình sẽ đọc là mũi X, 2 mũi móc đơn cùng một chân mình sẽ đọc là mũi V. Bây giờ hàng móc thứ ba, chân móc đầu tiên chúng ta đã có là một X rồi. Chân móc thứ hai nè, các bạn sẽ móc một V.
Và các bạn sẽ lặp lại cái cụm mốc 1x 1v cho mình tới cuối hàng. Chúng ta sẽ có 6 cụm 1x 1v đó các bạn. 1x nè, 1v. Cái này lần thứ hai rồi nè, lần đầu tiên, lần thứ hai. Rồi các bạn sẽ móc thêm 4 lần nữa nha. 1x 1v thêm 4 lần. Mình đã móc xong 1x 1v tổng cộng 6 lần rồi, kết thúc hàng móc thứ ba ha. Gỡ ghim đánh dấu này ra là chúng ta sẽ móc hàng móc thứ tư. Hàng móc thứ tư này các bạn sẽ móc 1x ở chân đầu tiên, 1v ở chân thứ hai, 1x ở chân thứ ba. Như vậy các bạn sẽ lặp lại cái cụm móc 1x 1v 1x này tới cuối hàng nha. 1x 1v 1x. Rồi, ở đây được 2 cụm này, các bạn móc thêm 4 cụm nữa nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ tư rồi, bây giờ chúng ta sẽ móc hàng móc thứ năm nha. Gỡ ghim đánh dấu này ra, chúng ta sẽ móc theo công thức là 3x 1v. X đầu tiên, x thứ hai, x thứ ba, 1v ở chân bên cạnh nha. Vậy là mình đã móc xong cái cụm 3x 1v rồi. Các bạn sẽ móc cái cụm này cho tới cuối hàng luôn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ năm rồi. Bây giờ chúng ta sẽ gỡ ghim đánh dấu này ra. Chúng ta sẽ móc hàng móc thứ sáu ha. Các bạn sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc 1x, đánh dấu lại chân móc đầu tiên của hàng móc thứ sáu. Chân thứ hai các bạn sẽ móc 1v. Rồi, bây giờ các bạn sẽ móc cái cụm 4x 1v lặp lại cho mình 5 lần nha. 1 2 3 4. 4x rồi nè, 1v ở chân bên cạnh. Lần thứ nhất rồi đó. Rồi các bạn sẽ móc 4x 1v thêm 3 lần nữa nha. Mình đã móc 4x 1v lặp lại 5 lần rồi đó các bạn. Còn 3 chân móc cuối cùng nè, chúng ta sẽ móc mỗi chân là 1x nha. Các bạn sẽ hoàn thiện là 3x. Kết thúc hàng móc thứ 6 rồi. Bây giờ chúng ta sẽ gỡ ghim đánh dấu này ra và móc hàng móc thứ 7. Hàng móc thứ 7 thì các bạn sẽ móc 5x 1v lặp lại 6 lần nha. X thứ nhất, x thứ hai, x thứ ba, x thứ tư, thứ năm. Rồi 5x rồi nè, 1v ở chân bên cạnh ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc 5x 1v này lặp lại cho mình tới cuối hàng luôn nha. Sau đó là các bạn sẽ móc hàng móc thứ 8, thứ 9, thứ 10 lên tới hàng móc thứ 19 luôn đi. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn ha. Mình sẽ ghi công thức ở phía trên màn hình nè, tới cái hàng móc thứ 19 luôn. Tại vì nó sẽ lặp lại cái mũi x và mũi v cơ mà các bạn. Các bạn nãy giờ là mình đã hướng dẫn cho các bạn móc tới hàng móc thứ 7 rồi đó, là các bạn cũng đã quen với cái việc mà XV rồi ha. Các bạn cứ theo thứ tự thôi. Nếu mà mình ghi 2x thì các bạn sẽ biết là móc mỗi chân là 1x nha. Rồi mình ghi 7x thì chúng ta sẽ móc liên tục là 7 chân, mỗi chân 1x. Ghi 4x thì các bạn sẽ móc liên tục là 4 chân, mỗi chân 1x. Như vậy đó, là các bạn cứ theo công thức ở phía trên màn hình và chúng ta sẽ móc tới cuối hàng móc thứ 19 luôn đi, rồi mình sẽ gặp lại các bạn. Ở cái cây kéo á, cây kéo này nè các bạn, nó có cái đầu này nè, thì các bạn có thể là quay ra rồi các bạn sẽ chỉnh cái phơm nón như thế này nè. Tức là làm xong hàng nào thì các bạn sẽ dẹp chà cái mũi này nè, để cho cái mũi mình nó phẳng hơn ha. Các bạn quay đầu lại rồi các bạn sẽ chà thôi, rất là đơn giản. Rồi bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau móc tới hàng móc thứ 19 rồi mình sẽ gặp lại các bạn để hướng dẫn cho các bạn móc xuống cái phần thân ha. Cực kỳ đơn giản thôi à. Mình đã móc tới hàng móc thứ 19 rồi đó các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ dừng lại ha, và bây giờ chúng ta sẽ đo thử. Ở đây là mình đo được khoảng 17.5 nè, 17.6 đó. Cái vòng đầu của mình sẽ là 55 ha. Và các bạn sẽ lấy cái số đo vòng đầu nè, chia cho
3,14 là nó sẽ ra 17,5 mấy nè. Vậy là mình sẽ dừng lại ở hàng móc thứ 19 này ha. Rồi nếu mà bạn nào mà móc cái size lớn hơn xíu, ví dụ như là 57, 58 gì đó, thì các bạn ở cái hàng tiếp theo á, có thể là tăng thêm cho mình là 4 mũi nữa, 4 mũi nữa ở bất kỳ đâu ha. Ví dụ như tăng mũi ở điểm này, điểm này, điểm này, điểm này cho đủ 4 mũi, hoặc là các bạn tăng thêm cũng được nữa, mà tăng ít ít thôi nha, đừng có tăng hết vòng. Tăng hết vòng của chúng ta thì nó sẽ tăng hết vòng là 6 mũi đó các bạn, thì nó sẽ hơi hơi dư ra xíu ha. Tăng từ 3 đến 4 mũi là được rồi đó. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc những cái hàng móc tiếp theo, không có cần phải tăng mũi nữa, tức là mỗi hàng chúng ta sẽ móc là mũi ít thôi, chúng ta sẽ không có móc mũi về nữa ha. Chúng ta sẽ bắt đầu móc cái phần thân nón. Rồi hàng móc thứ 20 nè, các bạn sẽ đánh dấu lại chân móc đầu tiên. Nếu mà các bạn móc cho bé nhỏ hơn á, thì cứ lấy cái số đo vòng đầu chia cho 3,14 giống như nãy đó, thì có thể là ở hàng móc thứ 15, 16 là đã vừa rồi, vừa xong rồi là các bạn sẽ không có cần tăng nữa, các bạn sẽ xuống cái phần thân luôn ha, xuống cái phần thân nón tới cái phần mang tay là được nha. Rồi bây giờ mình sẽ cùng với các bạn móc những cái hàng móc tiếp theo, không có cần tăng mũi gì hết, mỗi chân là một mũi ít tới cuối hàng, xong rồi lên thêm nhiều hàng móc nữa. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn để hướng dẫn cho các bạn cái phần vành nón nha. Nè, mình sẽ móc tới hàng móc mình đo là từ cái đỉnh đầu này nè tới xuống khoảng 17 cm đó các bạn, khoảng 17 cm ở tới cái phần mang tay đó nè. Tới 17 cm thì mình sẽ dừng lại ha, 17 hoặc là 17,2, 17,3 gì cũng được hết trơn á. Các bạn sẽ móc cho tới khoảng này đi, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc xong hàng móc thứ 38 rồi đó các bạn, hoặc là tới cái hàng nào mà các bạn đo nó được 17,5 như thế này nè, 17,5 nè đó các bạn, là chúng ta sẽ dừng lại ha. Như vậy là chúng ta sẽ làm cái phần vành. Cái phần vành cũng rất là đơn giản thôi, chúng ta cũng sẽ tăng mũi và xen kẽ những cái hàng không tăng mũi ha. Mình cũng sẽ ghi công thức vành ở phía trên màn hình. Đó là bây giờ cái hàng đầu tiên của cái phần vành, chúng ta sẽ móc 3x 1v lặp lại cho tới cuối hàng. Xong rồi 3 hàng tiếp theo chúng ta sẽ móc không có tăng mũi gì hết, tất cả các hàng đều móc là mũi ít. Xong rồi tới tiếp theo, bây giờ tính từ hàng móc thứ 38 là phần thân đấy ha. Cái phần vành là chúng ta sẽ móc hàng móc thứ 39 là 3x 1v. Hàng móc thứ 40, 41, 42 chúng ta sẽ móc mỗi hàng là những mũi ít không tăng mũi. Hàng móc thứ 43 chúng ta sẽ móc là 4x 1v. Sau đó là hàng móc 44, 45, 46 là chúng ta sẽ móc không có cần tăng mũi. Sau đó là hàng móc thứ 47 chúng ta sẽ tăng mũi là 5x 1v. Hàng móc thứ 48, 49, 50 thì chúng ta sẽ không có cần tăng mũi. Và hàng móc thứ 51 là hàng móc cuối cùng, chúng ta sẽ làm một cái hàng viền mũi móc đơn ngược như thế này ha. Rồi mình sẽ ghi công thức ở phía trên màn hình đó. Bây giờ mình sẽ móc cùng với các bạn vài mũi ở cái phần vành, rồi chúng ta sẽ móc những cái hàng móc còn lại nha. Các bạn cũng sẽ đâm kim bình thường thôi. Móc 3x 1v ha. 2, 3, 3x rồi nè, 1v ở chân bên cạnh. Ví dụ như tới cuối hàng mà nó sẽ còn còn ờ, không có đủ 3x 1v thì những cái chân móc cuối cùng các bạn cứ móc mũi ít là được nha. Rồi bây giờ chúng ta cứ móc 3x 3x nè, 1v nè, lặp lại cho tới cuối hàng. Rồi xong lên nhiều hàng móc nữa ha, theo công thức mình ghi ở phía trên màn hình, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã móc xong cái phần vành này nè các bạn, bây giờ chúng ta sẽ đi tới cái bước cuối cùng ha. Các bạn sẽ bỏ qua cái chân kế bên này, móc vào cái chân tiếp theo một mũi dời. Bạn nào mà không có đổi màu thì chúng ta sẽ móc
móc thẳng luôn như vậy ha, móc lên một mũi móc xích, đâm kim qua cái chân móc, đâm kim nè, ngược lại chân móc này, đâm kim, kéo cái sợi qua. Chúng ta có hai vòng sợi trên kim nè, các bạn sẽ kéo qua giống như tạo một mũi móc đơn, nhưng mà mình móc ngược lại các bạn. Thay vì mình đâm kim như vậy thì bây giờ mình sẽ đâm kim qua như vậy ha, rồi kéo cái sợi qua, chúng ta sẽ thực hiện mũi móc đơn này, gọi là mũi móc đơn ngược đó. Rồi các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng luôn ha, cuối hàng qua tới cái chỗ điểm này. Rồi nhưng mà bây giờ mình sẽ cái túi của mình màu trắng với màu xanh đó các bạn, cho nên là khi mà trượt mũi xong rồi á, mình sẽ cắt sợi nha. Đây, mình sẽ cắt sợi và mình sẽ nối sợi vô. Rồi mình sẽ nối sợi ở chỗ điểm điểm này đây, lùi lại quên cái này móc mũi móc đơn ngược mà. Chúng ta sẽ đâm kim qua cái chân đầu tiên này nè, rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích ha, rồi chúng ta cũng sẽ đâm kim, rồi móc những cái mũi móc đơn ngược này tới cuối hàng á, các bạn cũng sẽ nẹp hai cái cọng sợi thừa này rồi các bạn móc nha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè các bạn, bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân đầu tiên nè, làm thêm lần nữa ha. Rồi tại đây nè, các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ cắt sợi nha. Rồi các bạn sẽ xỏ cái sợi này nè vào đây. Rồi các bạn cũng cắt sợi ha. Rồi các bạn lấy cái hột quẹt rồi các bạn sẽ chọn này qua. Chúng ta lúc mà cột nơ thì các bạn có thể là cột ở phía trước, hoặc là cột bên hông, hoặc là cái cột ở sau lưng đều được nha. Rồi giờ chúng ta sẽ thắt cái phần nơ này. Cái này là mẫu đơn giản á, không có cần phải móc gì hết, ta sẽ trang trí đằng này thôi. Một lát nữa mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cái phần hoa sen với lá sen ha. Rồi ở đây các bạn có thể là cắt cái này cho nó ngắn lại ha. Rồi như vậy đi. Cái này nè các bạn lấy cái kim chỉ may á, các bạn khâu cố định nó lại một xíu cho mình nha. Khâu cố định nó lại ở chỗ cái điểm này. Các bạn sẽ khâu cỡ 1 điểm, 2 điểm, 3 điểm, 4 điểm, cỡ 6 điểm thôi, để cho cái này nè nó đừng có chạy lệch ha. Tại vì ở đây chúng ta không có luồn, chúng ta sẽ lấy nguyên cái bảng von này luôn nha. Rồi như vậy thì các bạn sẽ khâu nó lại, khâu 1-2 đường thôi, rồi chúng ta sẽ cắt chỉ, rồi chúng ta sẽ di chuyển qua chỗ khác rồi chúng ta khâu thôi ha. Bây giờ các bạn sẽ lấy cái len màu hồng ra để chúng ta móc hoa sen ha. Chúng ta sẽ tạo vòng tròn, đưa kim móc vào, kéo cái sợi qua, móc lên một mũi móc xích. Chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 6 mũi móc đơn. 3, 4, 5, 6. Rồi các bạn sẽ kéo cho nó khít lại. Chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Móc lên một mũi móc xích, móc hàng móc thứ hai, đâm kim vào từng chân móc, móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn nha. Chân đầu tiên, chân thứ hai,
chân thứ ba. Rồi các bạn móc tới cuối hàng. Mình đã móc tới cuối hàng rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên. Và móc hàng móc thứ ba, móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào nửa cái nhánh ở phía bên ngoài nè, phía trước nè. Các bạn sẽ móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai, hai mũi móc đơn cùng một chân. Rồi lặp lại một đơn rồi tới hai đơn ha. Một đơn rồi nè, tới hai mũi móc đơn. Và các bạn móc cho tới cuối hàng. Mình đã móc xong hàng móc thứ ba rồi, bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi và chân đầu tiên ha. Bây giờ móc cái phần cánh, các bạn móc lên hai mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, móc một mũi móc kép, quấn len hai vòng lên kim, đâm kim vào chân thứ hai. Các bạn kéo cái phần sợi này qua, kéo sợi qua hai vòng lần thứ nhất, hai vòng lần thứ hai, hai vòng lần thứ ba. Đây là một mũi kép đôi ha. Rồi ở đây thì các bạn sẽ móc lên cho mình hai mũi móc xích, sau đó sẽ trượt mũi vào cái chân móc xích đầu tiên. Rồi chúng ta lại móc một mũi kép đôi trong cùng cái chân móc đó. Rồi, qua cái chân móc kế bên, các bạn sẽ móc một mũi móc kép. Sau đó móc lên hai mũi móc xích và trượt mũi vào cái chân móc mũi móc kép đó. Chúng ta đã hoàn thành cánh đầu tiên. Rồi, tới cánh thứ hai. Thì các bạn sẽ móc lên hai mũi móc xích. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc kế bên, móc một mũi móc kép. Móc qua cái chân móc tiếp theo một mũi kép đôi. Một mũi kép đôi nè. Rồi lên hai mũi móc xích, trượt mũi. Móc thêm một mũi kép đôi nữa vào trong cùng chân móc đó. Qua chân móc kế bên, móc một mũi móc kép và hai mũi móc xích, trượt mũi vào trong cùng cái chân móc mũi móc kép đó. Chúng ta đã có cái cánh thứ hai rồi nè. Các bạn sẽ làm cho mình tới cuối hàng luôn ha. Tổng cộng chúng ta sẽ có 6 cánh. Mình đã móc xong cái lớp cánh này rồi. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích ha, và di chuyển lên phía trên này nè. Rồi các bạn sẽ móc một mũi dời. Rồi các bạn sẽ móc lên hai mũi móc xích ha. Chúng ta cũng sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này và móc một mũi móc kép. Qua chân thứ hai, móc một mũi kép đôi, lên hai mũi móc xích, trượt mũi vào chân đầu tiên, lại móc thêm một mũi kép đôi nữa trong cùng chân móc. Qua chân tiếp theo móc một mũi móc kép và hai mũi móc xích trong cùng chân móc, trượt mũi nè. Rồi như vậy là các bạn cũng sẽ làm cho mình tới giáp cái dòng này luôn. Chúng ta sẽ tổng cộng là có 4 cánh ở phía trên ha. Mình đã móc tới cuối hàng rồi nè. Bây giờ chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ cắt sợi này ha. Móc cho mình ở cái phần màu vàng á, hai hàng, mỗi hàng là 6 mũi móc đơn nha. Một lát nữa các bạn sẽ lấy keo này nè, các bạn sẽ chấm. Rồi để lên đây cho nó là một cái phần nhụy ha. Bây giờ chúng ta sẽ làm thêm cái phần nụ màu hồng á các bạn. Rồi các bạn sẽ tạo cho mình vòng tròn luôn ha. Chúng ta sẽ móc 3 mũi móc đơn vào đây. Rồi trượt mũi vào chân đầu tiên nè. Móc lên một mũi móc xích ha. Rồi chúng ta sẽ móc 3 chân, mỗi chân là 2 mũi móc đơn. Rồi chúng ta cũng sẽ trượt mũi vào trong cái chân móc đầu tiên. Móc lên một mũi móc xích, móc hàng móc thứ ba ha. Đâm kim vào chân đầu tiên này nè, móc một mũi móc đơn. Chân thứ hai, hai mũi móc đơn. Rồi chân thứ ba là một mũi móc đơn. Chân thứ tư là hai mũi móc đơn. Ít V á các bạn, lặp lại 3 lần đó. Một ít, một V, lặp lại 3 lần. Rồi lần thứ ba của mình này nè. Kết thúc hàng móc thì chúng ta sẽ trượt mũi nha.
Và bây giờ chúng ta sẽ móc bài móc thứ tư, mỗi chân là một mũi, mỗi chân là một mũi ít nha, các bạn sẽ có là 9 ít. Rồi các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng, và móc thêm hàng móc thứ năm nữa ha, cũng móc 9 ít luôn. Rồi các bạn sẽ móc cho tới cuối hàng. Và bây giờ chúng ta sẽ tạo cái lớp lớp cánh ha. Các bạn móc 2 mũi móc xích giống hệt như cái cánh bên đây luôn. Chân đầu tiên là một mũi móc kép, chân thứ hai là một mũi kép đôi, lên 2 xích và móc một mũi trượt, thêm một mũi kép đôi nữa vào trong cùng chân móc đó. Chân kế bên một mũi móc kép và 2 mũi móc xích, trượt mũi vào chân đó luôn. Và còn 2 cánh nữa các bạn sẽ làm nha. Rồi mình đã móc xong rồi, các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích ha, và chúng ta sẽ cắt sợi. Rồi giấu cái phần sợi thừa đó vào đây, lấy cái phần màu xanh ra ha, chúng ta sẽ móc cái phần lá sen cũng như là cái phần cuốn của cái phần này nè. Và bây giờ các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn. Rồi móc vào đây 9 mũi móc đơn ha, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Rồi kéo cho nó khít khít lại thôi, chừa cái lỗ này, các bạn sẽ trượt mũi ha. Rồi móc cho mình một dãy móc xích ha, 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Và chúng ta sẽ móc những cái mũi dời. Rồi giờ các bạn sẽ trượt mũi vô đây, và chúng ta sẽ móc lên một mũi móc xích ha. Rồi ta sẽ đâm, chúng ta sẽ lấy cái này nè, luồn qua đây. Và các bạn sẽ cột nó lại nha. Rồi cắt đi cái phần thừa. Một lát nữa các bạn sẽ dán cho mình nè, dán cho mình ấy gì ha. Rồi như vậy đây nè, là xong ha. Nè, cho một ít bông gòn vô cũng được, nước bông gòn hoặc là lên sợi thừa đó, và các bạn sẽ dán cái này vô và chừa này. Lát nữa rồi chúng ta cứ việc là dán vô trên cái phần nón thôi. Rồi các bạn sẽ tạo vòng tròn, móc phần lá sen. Rồi chúng ta sẽ móc 6 mũi móc xích. Rồi các bạn sẽ kéo cho nó khít lại. Ta sẽ trượt mũi vào chân móc đầu tiên, móc lên 6 mũi móc xích, móc lên 5 thôi các bạn, 3 4 5, đâm kim vào chân móc xích thứ tư á, các bạn sẽ quấn len nè, đâm kim vào chân móc xích thứ tư, các bạn kéo len qua 2 vòng, tạo mũi kép chờ đầu tiên. Rồi quấn len, đâm kim vào chân tiếp theo, móc một mũi kép chờ. Sau đó là 2 chân móc còn lại này các bạn sẽ đâm kim kéo len, đâm kim kéo len. Rồi chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc đầu tiên này,
tạo một mũi dời nè. Bây giờ chúng ta sẽ kéo len qua 2 vòng nha. Kéo len qua 2 vòng lần thứ nhất, 2 vòng lần thứ hai, 2 vòng lần thứ ba, 2 vòng lần thứ tư. Rồi sau đó là móc lên 2 mũi móc xích. Chúng ta lại quấn len, đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè. Kéo len qua móc một mũi kép chờ đầu tiên. Rồi mũi kép chờ thứ hai. Đâm kim xuống dưới này kéo sợi, đâm kim xuống dưới này kéo sợi và đâm kim vào chân móc đầu tiên, tạo một mũi dời, kéo len qua 2 vòng nè, 1 2 3 4. Rồi tiếp tục ở đây á, mình sẽ làm một lần mình sẽ làm 2 chân móc ha, hai chân móc vào cùng một chân như thế này nè các bạn. Và bên đây cũng vậy luôn ha. Các bạn cứ làm cứ trượt vô đây thành hai hàng chính là được. Tổng cộng của mình đang có nè là tổng cộng là 4 hàng, nhưng mà là 2 hàng chính nó nằm đây ha, tại vì lượt về đây là nó sẽ trượt mũi vô đây tổng cộng là 2 lần đó. Thì trong bên đây các bạn cũng trượt mũi vô đây tổng cộng là 2 lần nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc lên 2 mũi móc xích, rồi làm giống như cái hàng mình vừa móc vậy đó. Chúng ta cũng sẽ móc mũi kép chờ vào chân này. Mũi kép chờ tiếp theo, đâm kim vào đây kéo sợi, đâm kim vào kéo sợi qua cái chân thứ hai, tạo một mũi dời, kéo sợi qua 2 vòng, 1 2 3 4. Rồi các bạn sẽ tiếp tục móc lên 2 mũi móc xích, rồi làm giống hệt như cái hàng mà mình hướng dẫn ha. Các bạn móc tới cuối hàng luôn. Các bạn sẽ móc vô cái chân móc mũi dời luôn nha, để cho nó bít cái phần này luôn. Rồi các bạn sẽ cắt sợi cho mình. Rồi khâu. Rồi như vậy là chúng ta có được một cái lá sen này ha. Các bạn sẽ móc cho mình một cái đoạn dây móc xích dài ha, rồi các bạn sẽ vừa ốm, rồi sau đó là các bạn sẽ luồn qua cái chân móc như thế này nè, để cho nó dính chặt lại, khỏi cần phải khâu giống như thế này. Tại cái này cái bảng của nó to các bạn, cho nên là mình khâu vô. Còn cái này các bạn sẽ luồn qua chân móc như vậy nè. Đây mình luồn qua có 1 chân, 2 chân, 3 chân gì nè. Rồi xong rồi á, các bạn sẽ cột nơ ha. Rồi cái phần dán này nè, các bạn sẽ chấm keo ở chính giữa thôi, rồi dán vô thôi. Ở này nè là mình vẫn còn nè ha. Này mình dán cái khúc giữa thôi nè. Đây mình cũng dán khúc giữa thôi nè. Rồi ở trên đây thì các bạn sẽ dán vô luôn. Đó. Vậy. Rồi như vậy là các bạn sẽ hoàn thiện cái bước này đi ha. Tại vì bên đây là mình đã làm rồi, mình không có cần dán nữa. Đó. Rồi mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu nón này, cũng như là cái mẫu phối hoa sen này ha. Nếu mà các bạn yêu thích thì nhớ nhấn like dùm Mimi và share cái video này giúp Mimi ha, để cho video này được lan tỏa nhiều người biết hơn nha. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn. Và bây giờ mình xin kết thúc video này tại đây. Hy vọng là các bạn ai cũng sẽ móc thành công cái mẫu nón này nha. Bây giờ Mimi xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau nha. Bye bye.